Xin chào 500 anh em đã đến với review manga. Trong chapter 1040 One Piece gần đây, chúng ta đã chứng kiến pha comeback hết sức điêu luyện của hai siêu tân binh thuộc thế hệ tồi tệ nhất, đó là thuyền trưởng Law và Kid đối đầu với tứ hoàng Big Mom. Chúng ta chứng kiến được các chiêu thức mới của hai thuyền trưởng sau khi thức tỉnh trái ác quỷ của mình. Sau khi Law thức tỉnh trái ác quỷ, anh có thể tùy ý thay đổi không gian chiếc phòng của mình, có thể bám vào thanh kiếm hay áp xúc chiếc phòng nhỏ trên tay để tăng sức công phá lên rất nhiều lần, và đã khiến cho Big Mom nhiều lần gặp nguy hiểm. Chính bà ta cũng khẳng định rằng chiêu thức của Law rất nguy hiểm đối với bà ta, và thanh niên Kid cũng không kém cạnh, anh cũng thức tỉnh trái ác quỷ và có thể điều khiển từ trường vào một vị trí nhất định, như anh điều khiển từ trường xung quanh khu vực Big Mom biến bà ta như một cục nam châm khiến cho các vật có từ tính bay và làm bị thương Big Mom, hay anh tạo ra con voi cũng khiến cho Big Mom bị thương nặng. Nhưng các bạn có để ý đến thanh kiếm mà bà ta từng sử dụng sao? Trên thanh kiếm có một đôi mắt rất giống đôi mắt Jin Negan. Liệu đôi mắt trên thanh kiếm có sức mạnh nào đó cũng gần giống như Jin Negan không? Oda cho thêm đôi mắt đó là có ý gì, hay chỉ có mỗi khả năng để thanh kiếm có thể nhìn thấy, hay sao vậy? Chúng ta phải xem để hiểu Oda, rồi vì tác giả luôn có những ý tưởng bất ngờ, nhưng luôn có mục đích rõ ràng vậy. Nhưng chúng ta sẽ không đi sâu vào vấn đề này, mà chúng ta để ý đến cuộc chiến đang đi vào hồi kết của hai siêu tân binh Law, Kid và tứ hoàng Big Mom. Sự kết hợp chiêu thức của Law và Kid đã khiến cho Big Mom bị thương nặng và buộc bà sử dụng chiêu thức hút tuổi thọ trong một khu vực nhất định. Kể cả quân địch lẫn quân ta đều bị ảnh hưởng khi nhìn thấy tình cảnh đó, thì Law và Kid đã tung ra chiêu quyết định và khiến Big Mom bay xuống đỉnh núi vào một vụ nổ chấn động. Tuy hai người vẫn chưa hoàn toàn đánh bại Big Mom, nhưng đã đạt mục tiêu khiến bà ta không thể lên trên đỉnh núi, gây phiền toái cho cuộc chiến giữa Luffy và tứ hoàng Kaido. Sau khi tung ra chiêu đó thì Law và Kid cũng kiệt sức mà ngã ra. Tuy vết thương đầy mình nhưng hai anh vẫn chưa dừng cả khịa nhau từ khi cuộc chiến với tứ hoàng Big Mom bắt đầu đến khi kết thúc. Và sau trận chiến này, sức mạnh của hai người họ đạt được một tầng cao mới, một sức mạnh có thể cùng tứ hoàng chiến đấu. Tuy vẫn không có cửa thắng, nhưng sẽ không như lúc đầu, sẽ không bị hạ chỉ sau một chiêu. Law và Kid đã hoàn thành mục tiêu của mình, cũng chấm dứt vai trò Big Mom ở Wano Quốc, và chính thức Big Mom bị loại khỏi cuộc chiến. Liên minh giữa hai tứ hoàng đến bây giờ chỉ còn một tứ hoàng đang chiến đấu, và chapter sau có thể quay lại cuộc chiến giữa Luffy và tứ hoàng Kaido. Tuy Luffy đã mạnh hơn rất nhiều, nhưng theo mình nghĩ thì với sức mạnh hiện tại thì Luffy vẫn chưa thể đánh bại được tứ hoàng Kaido. Vậy để đánh bại tứ hoàng Kaido thì có thể trong cuộc chiến sắp tới Luffy có thể thức tỉnh trái ác quỷ của mình. Liệu sau khi thức tỉnh thì Luffy của chúng ta có thể có các chiêu mới giống như Law và Kid không? Chúng ta cũng biết Luffy có thể hơi ngốc nghếch, nhưng anh là một thiên tài trong chiến đấu. Chúng ta đã chứng kiến cuộc chiến của anh với Katakuri. Từ cuộc chiến đó anh đã đạt được sức mạnh mới, sức mạnh nhìn thấy tương lai gần, hay đó chính là Haki quan sát cấp cao để đánh bại người mạnh nhất dưới tay của Big Mom. Vậy để thắng tứ hoàng Kaido thì mình nghĩ ngoài hai loại Haki đạt đến cấp cao thì Luffy phải thức tỉnh trái ác quỷ của mình. Không những thế, anh còn phải phát minh ra chiêu thức mới của riêng mình, có thể hay không là anh tạo ra số 5 nhỉ? Hai người cùng siêu tân binh thuộc thế hệ tồi tệ nhất đã thức tỉnh và tự sáng tạo ra các chiêu thức mới, thì một vua hải tặc tương lai sao có thể không bằng. Vậy mình nghĩ rằng Luffy sẽ thức tỉnh và khám phá số 5 mạnh hơn số 4 để đánh bại tứ hoàng Kaido. Ngoài trận chiến giữa Luffy và tứ hoàng Kaido thì có vô số các trận chiến chưa kết thúc, như các trận chiến giữa cấp dưới của Kaido và thuyền viên băng Luffy, Law, Kid. Ngoài ra còn có các đội trưởng băng dâu trắng cũ cũng đến giúp. Trong chapter này chúng ta còn biết một tin tức hết sức thú vị, đó là Junsa, hay được biết đến là đảo Du Di Động, từng là đồng đội của Joy Boy, được Momosuke nhắc đến. Liệu Momosuke chỉ biết Ju là đồng đội của Joy Boy, hay còn biết chút gì về thông tin 800 năm trước nữa không? Thì anh em mình cùng xem phần sau nhé. Cảm ơn anh em đã xem. Anh em thấy hay thì cho mình một like, share và subscribe.